Tập 5. Chuyến thăm thành phố. Khu vườn thiền lại rộn rã tiếng cười. Chú Hùng giờ đã hoàn toàn bình phục, đang vui vẻ hướng dẫn chị Thanh cách bón phân cho một gốc hồng mới trồng. Sức sống đã trở lại mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Giữa lúc đó điện thoại của bà Lâm reo lên. Ở đầu dây bên kia là Lan, giọng con gái bà đầy háo hức. Mẹ ơi, công việc của con ổn rồi, mẹ lên thành phố chơi với con một tuần nhé. Bà Lâm có chút do dự. Mẹ đi rồi, ai chăm sóc khu vườn? Cô Mai nghe thấy liền nói ngay. Bà cứ yên tâm đi, chúng tôi sẽ thay bà chăm sóc khu vườn cẩn thận. Chú Hùng cũng thêm vào. Phải đấy ạ, bà cũng cần nghỉ ngơi một chút. Cứ coi như chúng tôi thực tập, để sau này bà có thể yên tâm đi chơi xa hơn. Được mọi người động viên, bà Lâm đồng ý. Bà soạn đồ vào một chiếc túi vải nhỏ, chỉ vài bộ quần áo đơn sơ và một hộp trà sen do chính tay bà ướp. Bà nhìn quanh căn nhà quen thuộc, một cảm giác xao xuyến nhẹ nhàng dâng lên. Đây là lần đầu tiên bà rời xa nơi này lâu đến vậy. Sáng hôm sau, cả nhóm tiễn bà ra bến xe. Cô Mai dúi vào tay bà một chiếc khăn choàng, còn chị Thanh thì gửi một túi bánh nhỏ cho Lan. Bà đi chơi vui vẻ nhé. Bé An líu lo. Bà Lâm mỉm cười, vẫy tay chào mọi người qua ô cửa kính. Chiếc xe từ từ lăn bánh, mang theo bà đến với một thế giới hoàn toàn khác. Cảnh vật ngoài cửa sổ thay đổi nhanh chóng. Những cánh đồng lúa xanh mướt dần được thay thế bởi những tòa nhà san sát. Bà Lâm im lặng ngắm nhìn, trong lòng vừa có chút tò mò, vừa có chút bỡ ngỡ trước sự xa lạ đang đến gần. Lan đã đứng đợi sẵn ở bến xe, vừa thấy mẹ, cô đã chạy ảo tới ôm chầm lấy. Mẹ, tiếng gọi thân thương của con gái khiến bà Lâm quên hết mọi mệt mỏi, nhưng âm thanh ồn ào của xe cộ và dòng người vội vã xung quanh khiến bà hơi choáng ngợp. Lan gọi một chiếc xe công nghệ, ngồi trong xe, bà Lâm ngước nhìn những tòa nhà cao tầng chọc trời qua cửa kính. Nhà trên này cao thật, bà trầm trồ. Lan mỉm cười giải thích. Đất chật người đông mà mẹ, nên người ta phải xây nhà lên cao. Căn hộ của Lan nằm trên tầng 15, nó nhỏ gọn, sạch sẽ và đầy đủ tiện nghi hiện đại. Ngoài ban công, Lan cũng trồng vài chậu cây nhỏ. Vườn của con chỉ có vậy thôi mẹ ạ, Lan nói, giọng có chút ngượng ngùng. Bà Lâm mỉm cười hiền hậu. Có cây là có sự sống rồi, con ạ. Bữa tối đầu tiên, Lan dùng điện thoại đặt đồ ăn giao tới. Chỉ 20 phút sau, một thanh niên mặc đồng phục đã mang đến những hộp thức ăn nóng hổi. Bà Lâm ngạc nhiên. Nhanh vậy sao? Mình không cần nấu à? Lan cười. Ở đây mọi thứ đều nhanh và tiện lợi mẹ ạ. Tối đó, Lan gọi video về cho mọi người ở nhà. Màn hình hiện lên khu vườn quen thuộc. Cô Mai và chú Hùng đang tưới cây. Bà ở trên đó có vui không ạ? Chú Hùng hỏi. Vui lắm, bà Lâm đáp. Nhưng ánh mắt bà không giấu được một thoáng nhớ nhà khi nhìn thấy khu vườn thân yêu. Hôm sau, Lan dẫn mẹ đi siêu thị. Bà Lâm choáng ngợp trước hàng ngàn mặt hàng được bày biện đẹp mắt. Rau củ quả được bọc trong màng bọc ni lông, dán nhãn cẩn thận. Bà cầm một quả cà chua lên, nó bóng đẹp, nhưng bà cảm thấy nó thiếu đi hơi ấm của đất trời. Ở đây người ta đi chợ như thế này sao con? Bà hỏi. Vâng ạ, hoặc là họ đặt hàng qua mạng, người ta sẽ giao đến tận nhà luôn, Lan giải thích. Bà Lâm im lặng, bà nghĩ đến những buổi sáng đi chợ quê, nơi người ta không chỉ mua bán mà còn trao nhau những câu chuyện. Lan muốn mẹ trải nghiệm tàu điện trên cao, con tàu lướt đi vun vút trên những tòa nhà. Khung cảnh thành phố hiện ra thật hùng vĩ, nhưng trong toa tàu, mọi người đều cắm cúi vào điện thoại, không ai nói với ai câu nào. Sự im lặng này khác hẳn sự tĩnh lặng trong khu vườn của bà. Hai mẹ con đi dạo ở một trung tâm thương mại lớn, ánh đèn rực rỡ, âm nhạc sôi động, mọi người đi lướt qua nhau như những người vô hình. Bà Lâm bất giác nắm chặt tay con gái, như thể sợ bị lạc giữa dòng người xa lạ. Lan dẫn mẹ vào một quán cà phê sang trọng, mùi cà phê thơm nồng, nhưng không gian lại yên tĩnh một cách kỳ lạ. Mọi người đều nói chuyện rất khẽ, hoặc làm việc trên máy tính xách tay. Bà Lâm nhớ đến những buổi trà chiều rộn rã tiếng cười trong khu vườn của mình. Một người bạn của Lan ghé qua chào. Cuộc trò chuyện của họ chỉ xoay quanh công việc và những dự án. Họ nói chuyện nhanh, dùng nhiều thuật ngữ mà bà không hiểu. Bà chỉ ngồi đó, mỉm cười hiền hậu, cảm thấy mình như một người ngoài cuộc. Để mẹ vui hơn, Lan dẫn bà đến một công viên lớn. Cây cối ở đây được cắt tỉa gọn gàng. Bà Lâm tìm một chiếc ghế đá và ngồi xuống, nhắm mắt lại, hít một hơi thật sâu. Bà cố gắng tìm kiếm sự bình yên quen thuộc.
nhưng tiếng còi xe từ xa vẫn vọng lại. Gần đó, một cô bé bị ngã và òa khóc, mẹ cô bé loay hoay dỗ dành nhưng không được. Bà Lâm nhẹ nhàng tiến lại, bà không nói gì, chỉ ngồi xuống bên cạnh và khẽ hát một câu hát ru. Gió mùa thu mẹ ru con ngủ, giọng bà ấm áp và bình yên. Cô bé nín khóc, ngước đôi mắt đẫm lệ nhìn bà. Mẹ cô bé ngạc nhiên, rồi mỉm cười cảm kích. Cảm ơn bác ạ. Lan đứng từ xa chứng kiến tất cả. Cô chợt nhận ra, sự an yên của mẹ không đến từ khu vườn, mà đến từ chính trái tim bà. Mẹ có thể trồng một khu vườn bình yên ở bất cứ đâu. Tối hôm đó, hai mẹ con không đặt đồ ăn nữa, họ cùng nhau đi chợ, cùng nhau nấu một bữa cơm nhà đơn giản. Trong căn bếp nhỏ, họ vừa làm vừa trò chuyện. Bà Lâm kể về khu vườn, Lan kể về công việc. Khoảng cách giữa hai thế giới dường như đã được xóa nhòa. Một tuần trôi qua nhanh chóng, đã đến lúc bà Lâm phải về. Lan mua cho mẹ rất nhiều quà, nhưng bà chỉ lấy một chiếc khung ảnh kỹ thuật số, còn chép những tấm hình mình chụp chung vào đây cho mẹ nhé. Bà nói. Ở bến xe, Lan ôm mẹ thật chặt. Mẹ thỉnh thoảng lại lên chơi với con nhé. Bà Lâm gật đầu, vỗ nhẹ lên lưng con gái. Con cũng vậy, cuối tuần rảnh thì về nhà, khu vườn luôn chờ con. Trên chuyến xe về, bà Lâm lại ngắm nhìn cảnh vật đổi thay. Lần này, bà không còn cảm thấy xa lạ nữa. Bà đã hiểu hơn về thế giới của con gái mình. Một thế giới năng động, hiện đại, nhưng cũng có những áp lực riêng. Vừa về đến đầu ngõ, bà đã thấy cô Mai và chị Thanh đứng chờ. Bà về rồi, mọi người mừng rỡ, bước vào khu vườn. Hương hoa quen thuộc ùa vào lòng bà. Chú Hùng đang tưới cây, thấy bà liền vẫy tay chào. Cảm giác về nhà thật bình yên. Chiều hôm đó, họ lại quây quần bên ấm trà sen trong vườn. Bà Lâm kể về những tòa nhà cao tầng, về tàu điện trên cao. Mọi người lắng nghe say sưa. Thành phố có ồn ào không bà? Bé An hỏi. Bà Lâm mỉm cười, nhìn ra khu vườn rực rỡ. Ồn ào, nhưng nếu mình biết lắng nghe, mình vẫn có thể tìm thấy những nốt nhạc bình yên, giống như tiếng chim hót trong vườn mình vậy đó con.